Cảm ơn quý vị. Bây giờ là chúng ta lại trở về phần thứ nhì. Phần này chắc anh Hùng anh sẽ phải đặt nhiều câu hỏi hơn, thưa quý vị. Bác sĩ Hùng chữa mấy người già nhiều, người già rụng răng nhiều lắm anh Hùng ơi. Bây giờ làm sao nếu mà OneCare thì người ta được lợi cái gì anh Hùng? Vâng, thường Medicare theo tôi được biết ấy, thì chính phủ không có trả cho dental service. Nhưng mà nếu mà quý vị gia nhập OneCare thì tôi nghĩ rằng có rất nhiều các nha sĩ thuộc Liberty Dental Plan đó sẽ nhận OneCare và sẽ được làm những nhiều cái thí dụ là lấy gân máu, có nhiều khi làm răng giả, có khi làm crown. Tôi hỏi cô Annie, cô nói thêm về cái chuyện đó vì cô biết nhiều hơn, thưa cô. Dạ, thưa chào quý vị. Lúc mà quý vị gia nhập vào chương trình OneCare đó thì cái phần mà để đi làm răng đó thì một năm mình được đi clean răng 2 lần, nhổ răng, trám răng, bọc răng, rút gân máu, mấy cái gì mà thường quý vị cần là nó bao cho quý vị hết. Thì quý vị cứ chọn một người nha sĩ. Nếu mà quý vị không chọn nha sĩ thì nó sẽ chọn cho quý vị một người gần nhà nói tiếng ngôn ngữ của quý vị. Rồi quý vị cứ tới đó, rồi nha sĩ thấy cần cái gì thì người ta cứ bỏ giấy, người ta xin phép cho quý vị thôi. Ted, one my question is, I heard a lot of people, my patients, complaining OneCare very strict on medication. They have to get authorization back and forth. Sometimes you not approving them, so they have to go back to us. We have rewrite the authorization request for authorization. Is that true, or what's the difference between you and the Medi? Can you explain to us? Co-payment, anything at all? Yes. First of all, there's no co-payments for generic drugs or brand name drugs up to $2,000 in cost. After that, individuals would just go back and pay their regular Medi-Cal co-payment, the very low co-payments that they have with the state. Our formulary is designed to, by CMS regulations, if a prescription drug is requested that it shows no prior usage or reason for the drug, then it could be rejected and not authorized, be sent back to the physician to ask them to document why the person needs that individual medication. Thưa quý vị, câu hỏi của tôi đặt ra cho ông Ted là tôi hỏi ông, rất nhiều bệnh nhân của chúng tôi thuộc tổ hợp OneCare, người ta than phiền là mỗi lần khi chúng tôi viết toa thuốc cho họ thì người ta gặp khó khăn khi mua thuốc, những cái thuốc mà người ta muốn, xin tới xin lui mà nhiều khi cũng không được nữa. Thì ông bảo không phải, thưa quý vị, cái đó là hoàn toàn sai, bởi vì thực sự ra ông làm OneCare nó làm đúng theo tiêu chuẩn của CMS, tức là của Federal định ra những cái thuốc gì cần xin phép là phải xin phép, cái thuốc gì mà có thể cho tự nhiên được thì cho tự nhiên. Mà trong cái chính của họ là vấn đề chính là nếu mà họ thấy cái thuốc gì mà cần thiết cho quý vị, họ sẽ cho quý vị cách dễ dàng. Nhưng nếu quý vị thuốc nó bất thường mà chưa bao giờ quý vị dùng mà tự nhiên cái thuốc nó rất là có nhiều cái vấn đề khó chịu thì người ta sẽ phải hỏi lại người bác sĩ xem có đúng thiệt hay không, người ta muốn bác sĩ xin phép. Mà cái đặc biệt của họ là quý vị không phải giả co-payment gì cả đến khi quý vị được 2.000 đồng tiền thuốc, sau đó quý vị sẽ giả giống như là một người Medicare bình thường. Và như vậy sẽ rất tốt kém cho quý vị. One more question, Ted. If the Vietnamese patient, they're 65 years old, they have a house before, they have a car before, but now they lose all the money, go to Las Vegas, lose all the money, they didn't have any money, just $2,000 in the saving account. Can they apply for OneCare? Very important question. First, they have to go to social services or a state office and apply for Medi-Cal. Once they are qualified for Medi-Cal, and again, you're correct, the house and the car doesn't count towards their assets. They can have a maximum of $2,000 in assets in their name. If they meet those qualifications, then they should qualify. If their monthly income is low enough, they would receive the Medi-Cal benefit. Then they can apply for OneCare, and it would be effective the first of the following month. Thưa quý vị, cái câu hỏi của tôi đặt ra cho ông Ted là có nhiều người Việt Nam tôi biết là bởi vì mình chẳng vì lý do đó mình không biết, mình trước đây mình đã mua được cái nhà. Thế bây giờ người ta cứ sợ, người ta vì cái nhà đó hoặc ta đang có một cái xe hơi, quý vị chỉ có một cái xe hơi thôi thì quý vị không thể xin được cái Medicare khi quý vị nghèo trở lại. Thế thì theo những nguyên tắc tôi có hỏi thì bây giờ cô Annie cô sẽ trả lời quý vị kỹ hơn, bởi vì cái này cô Annie sẽ phải deal với bệnh nhân nhiều. Cô Annie có thể giải thích bằng tiếng Việt cái câu hỏi của chúng tôi được không? Thưa quý vị, nếu mà quý vị có một cái nhà, một chiếc xe và quý vị trong nhà băng dưới 2.000 đồng, có dưới 2.000 đồng trong nhà băng thì mình có thể đi tới sở an sinh xã hội
apply cho Medical, và nếu mà quý vị chưa có Medicare cũng có thể apply cho Medicare. Thì ở đó nó làm giấy tờ xong, rồi lúc mà quý vị có giấy tờ với hồ sơ rồi đó mà quý vị qualify á, thì nó sẽ gửi cái hồ sơ qua cho CalOptima. Quý vị đừng có lo, nếu quý vị có cái nhà 1 triệu bạc cũng vậy. Doesn't matter, nếu quý vị không có nợ trên cái nhà đó, hay là quý vị có nợ không cần biết. Quý vị đang có nhà không phải vì cái nhà đó mà người ta không cho quý vị được cái Medicare. Nhưng mà OneCare, quý vị phải nhớ trong nhà băng quý vị chỉ dưới 2.000 đồng, và quý vị chỉ được có một xe hơi, vợ chồng phải một xe hơi chứ không phải một vợ một chồng có một xe hơi thì bán cái xe kia đi, và một vợ, 2 vợ chồng chỉ có một xe hơi thôi. Nhưng quý vị nhớ như vậy, không người ta trách rằng người ta sẽ không cho quý vị. Bây giờ thưa hỏi anh Hùng chữa với người già nhiều thì có những cái thuốc mà khó khăn, hoặc là những cái bệnh người già chữa mắt, chữa răng, đi mua những cái xe lăn cho liếc thì theo anh Hùng nghĩ sao, làm thế nào để họ xin được cái này anh Hùng? Vâng, thường thì thí dụ đi người già đó thì nếu mà Medicare thường đó thì tôi không có biết rõ ràng, tí nữa sẽ nhờ cô Annie nói. Tuy nhiên nếu mà người mà vào OneCare đó thì thưa quý vị sẽ được chữa mắt và được gọng kính free đến $200 nếu tôi được như thế. Thành thử ra, và xe lăn, giường bệnh, gậy trống tôi nghĩ là và người ta sẽ cho, và phần đông của thân chủ của chúng tôi thì không có gì trở ngại cả. Tuy nhiên nếu mà xe mô tô thì có vài điều kiện thì cần phải xin, mà đối với những thân chủ mà có Medi không vào OneCare đó, người ta rất là strict về vấn đề mà cho cái xe lăn mà có máy. Đúng. The test. What about the wheelchair motors, wheelchair? How we can help the patient to apply for that if they really disabled? Can you tell us the condition? Yes, wheelchairs are part of the durable medical equipment benefit. It's authorized by their primary physician. They have to qualify at certain levels. They have to be tested to see if they meet those levels. And for whatever level of walker, wheelchair, motorized wheelchair it is that they qualify for, is then authorized by OneCare and delivered to their home. Thưa quý vị, câu trả lời của ông rất là rõ ràng, là ông nói là nếu mà quý vị mà cái bệnh của quý vị nặng thiệt, quý vị không thể đi bộ thường được, quý vị phải dùng wheelchair, thì OneCare nó sẽ đòi hỏi quý vị, bác sĩ của quý vị điền cái giấy xong họ sẽ cho quý vị cái wheelchair. Nếu quý vị muốn cái máy wheelchair mà máy chạy rất là mắc, thưa quý vị, bằng gần cái xe hơi của chúng ta nó mấy chục ngàn đấy, nhưng mà OneCare cũng cho quý vị đừng có sợ. Nếu quý vị được đủ điều kiện, bác sĩ gia đình của quý vị giới thiệu thì người ta sẽ cung cấp cho quý vị một cái máy để chạy để quý vị wheelchair. Thì quý vị thấy không, cái điều kiện của rất tốt. Do đó mà quý vị mà nếu mà quý vị ở ngoài như anh Hùng ấy nói đấy, quý vị đi free đấy, quý vị sẽ không khó mà xin được cái máy như thế, vì nó rất là khó khăn, vì nó rất là khó khăn, rất là mắc tiền, người ta sợ bị lạm dụng. Nhưng với OneCare thì người ta theo dõi quý vị, người ta biết là quý vị cần, người ta sẽ cho quý vị một cái máy, cái motorized wheelchair để quý vị đi. Như vậy quý vị thấy cũng là một cái rất lợi cho chúng ta, phải không quý vị? Bây giờ đến câu hỏi thứ nữa, hỏi anh Hùng đấy, anh có nói chuyện với tôi, anh bảo là mấy người nào mà vào nhà thương xong rồi về nhà mà không có ai nấu cơm cái gì đó thì được cung cấp đồ ăn, cơm cho ăn ở nhà, thì anh có thể cho nói rõ hơn cho tôi để tôi hỏi lại ông test đúng cái chuyện đấy không? Thường là chuyện đó là chuyện đúng, với vài điều kiện nữa cả, không có ai chăm sóc. Nhưng mà khổ một điều là các thân chủ Việt Nam đó thì mình ăn không ăn đồ Mỹ quen, thành các cụ nhiều khi không biết cái benefit đó. Nhưng đối với tôi ở bên Mỹ lâu rồi, nhiều khi mình cũng ăn thế cũng được chứ, mà ăn để sống và nó tiện cho mình. Thì cô Annie, cô nói thêm về với cái chuyện đó. Dạ, thưa quý vị, thì nếu mà quý vị trong một cái tình trạng mà quý vị đang có OneCare rồi mà sắp nằm ở nhà thương về mà không có ai nấu nướng, lo cho mình ăn uống đầy đủ, rồi dưỡng sức lại đó, thì thường trước khi mà mấy cô y tá nhà thương cho quý vị về về nhà đó, thì quý vị nên yêu cầu là người ta gọi vô cho OneCare để sắp xếp có người giao đồ ăn tới nhà cho quý vị. Một ngày thì OneCare sẽ bao cho quý vị 2 buổi ăn, và max là tối đa là 4 tuần, cho chừng nào quý vị dưỡng sức lại thì lúc đó nó mới ngừng. Và cái đó là miễn phí, không tốn đồng nào hết. Is it Vietnamese food or American food? For eating at home, would you supply them Vietnamese food or American food? It would be a nutritious meal, and it can be culturally sensitive. Oh, very good, very good. So, and it's delivered to a site if the individual qualifies, 2 meals a day for up to 3 weeks. Okay. So, thưa quý vị, ông ấy trả lời tôi là rất là hay. Ông bảo là
Quý vị đừng có lo, người ta sẽ cho quý vị đồ ăn làm sao mà nó thích hợp với cái văn hóa của mình. Tức là nếu mà người là Việt Nam mình sẽ ăn đồ ăn Việt Nam, chứ không phải sợ ăn theo anh Ngùi nói là đồ ăn Mỹ đâu. Quý vị đừng ăn đồ theo Việt Nam. Và người ta cho quý vị cho một cái, nếu quý vị hội đủ điều kiện, nghĩa là quý vị phải không có nhà cửa nhì hoặc là không có ai chăm sóc cho quý vị, thì cô Annie cô nói là nhà y tá, nhà thương nó sẽ kêu cho One sẽ lo cho quý vị một ngày cho quý vị 2 bữa ăn ngon, nấu theo kiểu Việt Nam, cơm tay cầm. Tôi hỏi thêm nữa là nếu mà người ta bị bệnh mà người ta thích ăn phở hay cháo gà hay bún bò có được không cô? Thì hiện tại bây giờ thì chưa có ai cũng như là recommend hay là đòi là xin ăn phở gì. Thì chưa biết, bây giờ người ta biết là sẽ đòi em ạ. Nhưng mà nếu mà quý vị cần thì giống như ông Ted ông nói đó, là nó sẽ lo cho quý vị ăn để hợp cái khẩu vị văn hóa chúng ta. Đó là quý vị, cũng đó là một cái điểm lợi mà quý vị còn chưa biết mà chúng tôi sẽ mách cho quý vị đấy. Vẽ đường cho hiêu chạy, quý vị không phải hiêu, quý vị là hổ chạy chứ không phải hiêu chạy. Bây giờ đến hỏi câu hỏi nữa. Thế thì bây giờ nếu mà tôi là người Việt Nam ở đây, tôi đang One Care, mới chẳng may tôi đi về Việt Nam, tôi thăm bà con gì ở Việt Nam, đùng cái tôi bị emergency, tôi phải đau bụng, bị sưng hở dư, hoặc bị té gãy chân, thì tôi vô nhà thương ở Việt Nam, tôi chữa bệnh, thì quý vị có trả tiền cho tôi không? Nếu tôi trả tiền cho tôi thì quý vị có trả tiền cho tôi không? Cô Annie với ông Ted, if I went to Vietnam, I'm one member of One Care, if something happened to me, I have to go to the hospital or ER, and they treat me, they bill me. Would you pay for me or for that, or I have to pay by my own pocket money? As long as it's an urgent issue or an emergency, you're covered with the One Care program anywhere outside the United States for up to $5,000 per occurrence. And you may have to pay for it out of pocket and then bring the bill and the diagnosis back to One Care, and then we reimburse you the money. You said it's maximum 5,000 only. If they have open heart surgery, they have a heart attack, they do open heart surgery, bypass, maybe more than 5,000. Would you pay more than 5,000, or you wouldn't pay for them? Can you explain that? Elaborate a little bit in that? Well, you have to remember that outside the United States, healthcare is much cheaper. So but the maximum benefit is $5,000. Okay. So Annie, em có thể dịch ra tiếng Việt là cái đó nó quan trọng rồi Annie. Dạ, em dịch tiếng Việt được không? Dạ thưa chào quý vị. Nếu mà quý vị có chương trình One Care lúc mà quý vị đi chơi xa ngoài nước Mỹ á, thì lúc mà quý vị có chương trình One Care đó, thì One Care nó sẽ bao cho quý vị, nó sẽ trả lại cho quý vị tối đa là 5.000 đồng mỗi một năm. Nếu mà quý vị đang thí dụ bên ở xứ Việt Nam chơi mà mình bị đau, mình không có đợi để về thăm bác sĩ gia đình của mình ở nước Mỹ được, thì quý vị nên tới một cái nhà thương nào khám bệnh, trả tiền trước rồi xong đem cái receipt về thì gọi cho One Care nó sẽ bù trả lại cho quý vị tối đa một năm là 5.000 đô. Anh biết là nhiều người nghĩ là 5.000 đô có thể không đủ, nhưng mà quý vị nhớ bên mấy nước khác đó, thường 5.000 đô là dư sức, nên quý vị cứ tới nhà thương khám đem giấy tờ về thì One Care sẽ trả lại. Tại vì nếu mà quý vị có chương trình tự do, quý vị nhớ đó, quý vị ra ngoài nước đó, là nó không có bao cho mình cái gì hết á, nên có One Care at least cái tiền đó nó trả lại cho quý vị. One more question, Ted and Annie. If I go to out of state, not Orange County, Massachusetts, Texas, I'm sick, would you guys pay for me if I go to any ER physician or go to hospital if I'm sick out of state from One Care? Yes, we ask that you receive your normal, regular care from your primary physician with One Care. But if you're traveling and you become ill anywhere within the United States, they will accept the One Care ID card and bill One Care directly. You wouldn't have any out-of-pocket costs in the United States, only if you go outside the United States. So in summary, if they not joining One Care, what this benefit they suffered if they not join One Care? According to you, Ted, can you very briefly explain to the patient, and then Annie will explain in Vietnamese quickly. Outside the United States, you have no coverage, not Medicare or Medi-Cal. Within the United States, your Medicare and Medi-Cal still would be a payer, or if you're with One Care would become the payer. If they are traveling anywhere outside the United States, they can't receive normal customary treatment. It has to be an urgent or emergency situation.
the extra benefits that they would enjoy with OneCare are the transportation benefit, the vision benefit, the over-the-counter prescription drugs, the gym benefit, the dental benefit, again, acupuncture, chiropractor. All of these things are extra benefits, and individuals do not get those benefits if they're on fee-for-service Medicare and Medi-Cal. Anh có thể nói thật mà từ từ đừng có nhanh quá như với shipper mà nói cho người ta nghe tất cả những phúc lợi đó được không Annie? Vâng. Trước khi chúng ta chấm dứt giờ chúng ta. Ok. Nếu mà quý vị có chương trình OneCare thì quý vị sẽ được nhiều quyền lợi hơn. Quý vị sẽ được đi làm răng, đi khám mắt, đi chăm cứu, có xe chở đi bác sĩ, mua thuốc không tốn tiền, đi ngoài nước thì cũng có OneCare bao đầy đủ hết cho quý vị, thì quý vị sẽ có nhiều quyền lợi hơn. Còn nếu mà quý vị có chương trình tự do đó, quý vị biết là bây giờ quý vị chỉ có cái điểm mà chương trình tự do là chỉ có muốn đi đâu đi, muốn đi bác sĩ nào cũng được hết, nhưng mà lúc mà quý vị cần đi làm răng, đi khám mắt này kia thì không có ai bao hết, nên xin quý vị nên nghĩ tới và gia nhập vào OneCare. Và cô quên không nói là quý vị có được quyền tập thể dục, với những cái gym gần đây chung quý vị được tập, quý vị được chuyên chở, quý vị được những trang bị thiết bị đàng hoàng, quý vị được có người đến nhà chăm sóc cho quý vị nếu quý vị bệnh nặng, quý vị được ăn thêm nếu quý vị không có người nấu cơm cho quý vị. Và cuối cùng thưa quý vị, anh Hùng có lời nói gì thêm không anh Hùng? Tức là so với những người mà đi tự do free for service với người đi vào tổ hợp OneCare đấy, thì đối với tôi thì tôi thấy lợi nhiều hơn. Tại vì lợi thứ nhất là mình đỡ phải mất tiền chuyên chở. Lợi thứ nhì nữa mình không phải bỏ tiền co-payment đến 2.000. Lợi thứ ba nữa là được bác sĩ mà theo dõi kỹ hơn. Tại vì mà OneCare nó bắt chúng tôi phải làm những cái chuyện mà nhiều khi chúng tôi bận quá chúng tôi quên. Thứ tư nữa là khi mà bệnh nhân bị bệnh nằm nhà thương đi về thì có care manager đến theo dõi đàng hoàng. Và nếu mà mình bệnh nặng, con cái phải đi làm cả, nó không ai nấu cơm cho mình nữa, thì sẽ được người ta mang cơm cho mình đến 4 tuần. Mà có nhiều khi đến bây giờ có thể tương lai sẽ được ăn phở, được ăn bún bò, hoặc là được ăn cháo gà, rồi được đi tập thể dục không mất tiền để ngừa những cái bệnh về sau. Thành thử đối với tôi có lợi nữa. Và lợi nữa là gì? Nếu quý vị vào OneCare, nếu mà quý vị không thích, quý vị có thể ra bất cứ lúc nào. Đúng rồi, cảm ơn anh Hùng. Đến đây chúng tôi xin phép quý vị, xin kính chúc quý vị một tuần lễ được sức khỏe dồi dào. Happy Thanksgiving quý vị. Chúc quý vị một tuần lễ được sức khỏe dồi dào, sum họp gia đình và hạnh phúc tràn trề. Xin quý vị nhớ đón nghe chương trình của chúng tôi cũng vào giờ này hàng tuần. Tuần tới chúng tôi sẽ trở lại phần tin tức y khoa hàng tuần của chúng tôi. Nhưng mà tuần này chúng tôi đặc biệt là có những người khách như vậy. Xin quý vị vui lòng và đón nghe chương trình của chúng tôi. Và nhớ quý vị, nếu quý vị cảm thấy là chúng tôi selling đúng ấy, tức là bán được cái quảng cáo được dùm cho OneCare, thì xin quý vị hãy gia nhập vào OneCare. Bởi vì tôi cũng như anh Hùng là những người mời để họ đến, bởi chúng tôi nghĩ rằng là OneCare quả thực giúp ích cho tất cả những người Việt Nam tại quận Cam của California, để quý vị có được một cái nơi chăm sóc cẩn thận cho quý vị mà nó không tốn kém của chính phủ nhiều quá. Saving tiền của chính phủ làm chúng ta càng ngày có nhiều dịch vụ hơn để giúp cho chúng ta được khỏe mạnh hơn. Chúng ta già rồi, chúng ta ai cũng sinh lão bệnh tử, phải không quý vị? Trong đó có cả chúng tôi nữa. Chúng tôi chỉ muốn quý vị tập thể dục. Chúng tôi muốn quý vị không phải lo khi đi khám bác sĩ. Đó là quý vị khi quý vị join vào OneCare. Có thể quý vị hơi bị mất tự do, nhưng mà cái tự do đó là tự do tốt. Chứ không phải cũng như quý vị ra ngoài đường, quý vị lái xe bậy, quý vị bị phạt. Cái đó không phải là họ làm bậy với mình, nhưng mà họ giúp cho mình lái xe bậy, mình sẽ bị đụng xe, mình nguy hiểm tính mạng. Cái đó là lời khuyên của chúng tôi. Tôi với anh Hùng đều khuyên quý vị như vậy. Xin cảm ơn quý vị và cảm ơn Ted and Holler and Annie for being here with us and talking with my patient. And you have some final word to our customer, our listener, please. Dạ, thưa chào quý vị. Nếu mà quý vị muốn gia nhập vào chương trình OneCare thì xin quý vị gọi điện thoại cho Annie. Số điện thoại là 714 623 1156. Một lần nữa số điện thoại là 714 623 1156. Và Annie sẽ sắp xếp cái hẹn để tới nhà giúp quý vị làm giấy tờ là gia nhập vào OneCare. Cảm ơn quý vị. Ted, final word. Final word. Thank you, Dr. Pham, for having us on the program. And what I'd like to say about OneCare is that it takes a very complicated system, Medicare and Medi-Cal and your Part D programs, and puts it all into one simple program for the members to access with a terrific customer service support team behind us. We offer the members a great benefit with great customer service and assistance for all other resources. So Thank you. Thank you. Thank you, Annie. Dạ, cảm ơn bác sĩ Cơ và Thank cảm you, ơn bác Hùng. sĩ Hùng. Thank you.